Rồi bây giờ mình thấy rồi ha. Đây là cái phần mình trả lời câu hỏi. Number 1 hỏi digestion là gì nè, ingestion là gì, nutrients, weight, những cái định nghĩa. Rồi number 3 thì the entire process of digestion takes 24 hours. Number 4, it is also known as the digestive system. Hệ tiêu hóa có thể có những cái cách gọi khác nhau. Các bạn match the organs with their appropriate functions. Rồi các bạn cùng check ha. Number 1 là E, 2F, 3 là AB, 4C, 5D. Sách để trước mặt á, mình xem cho dễ nha. Rồi 5 the synonym thì có 1A, 2D, 3A, 4A. Tiếp tục nè. Với cái task số 4 thì ở đây chúng ta cũng tìm lỗi sai nè, correct the mistake in each of the following sentences. Thì giờ các bạn check câu số 1 là câu C á, là cái chỗ đó mình bỏ chữ bết và cái phần đóng ở ngoặc câu uống sữa rồi, các bạn cùng làm. Số 2 là chemically mới đúng. Số 3 là are. Number 4 là to be mới đúng. Và number 5 là 100 đi. Read the passage and choose the best answer. 1C, 2A, 3C, 4B, 5A, 6A, 7D, 8D, 9A và 10D. Bài số 6 các bạn cùng làm là complete the following sentences. Number 1 là chúng ta chọn C. Number 2 chúng ta chọn D. Number 3 chúng ta chọn B. Và 4, 5, 6 đều B. 7 tới 9 là C và 10 là D.
Rồi cô để màn hình 1-2 phút để cho một số bạn chưa làm kịp thì các bạn làm. Rồi dò theo. Bây giờ chúng ta sẽ qua cái phần section 2. Giờ các bạn sẽ đọc qua cái bài tập của section 2 về hệ tiêu hóa. Thì cái phần 1 thì các bạn làm cùng với cô là chúng ta trả lời câu hỏi như thế này. Là tổng quan, nutrients are the chemicals found within foods and promote the health of the human body. Number 2, a health professional who works with people's diets and promotes healthy eating is called a nutritionist or dietitian. Và tương tự 3, 4, 5 thì chúng ta tham khảo ở đây. Và cái phần tiếp theo thì các bạn cần phải có cái khoảng lặng để chúng ta tự xem các bài tập rồi mới đi tiếp được. Chúng ta có vài phút để chuẩn bị bài tập tiếp theo nha. Nha cả lớp. Với cái phần reading selection 1 là put the words in the correct order to form a sentence. A nutrient is a substance used by an organism. Different types of organisms have different essential nutrients. Number 3, nutrients can be incorporated into cells or metabolic processes. Number 4, vitamins are organic compounds essential to the body. Number 5, minerals are the exogenous chemical elements indispensable for life. Answer the questions. Đây là 5 cái câu hỏi liên quan tới cái phần selection 2 thì chúng ta nắm cái ý chính. The general purpose or goal of the reading is to explain the process of assessing GI disorders or disease. Number 2, the digestive system can be negatively impacted by irritants, allergens, toxins, viruses and bacteria. Rồi tiếp tục tương tự cho number 3, 4 and 5. Thì chúng ta có cái bài tập yêu cầu là gì? Task number 2, identify which part of the digestive system is involved in the following symptoms. Vì vậy, ví dụ ở đây chúng ta có diarrhea thì gồm có colon, bowel, large intestines, stomach cramp, stomach, nausea, vomiting. Task số 3, định nghĩa từ thì mình tham khảo đây. Two là mình match common term với medical terms. Và số 5 là put the words in the correct order. Mình cùng làm.
số 3 này là chúng ta sẽ trả lời câu hỏi ở phần 1 là nói về constipation nè, táo bón. Nối từ bên trái với từ đối diện ở bên phải thì chúng ta sẽ làm matching 1E, 2H, 3F, 4G, 5A, 6C, 7D, 8B. Bài đọc số 4 là nói về odonophagia, dyspepsia, một số cái rối loạn liên quan tới tiêu hóa như là nuốt đau, khó nuốt, dyspepsia. Và cái nội dung về tiêu hóa, cái digestive system nó rất là nhiều á các bạn. Và do chúng ta cũng học trong cái tuần này cho nên trong cái bài thi midterm sắp tới là toàn bộ những gì mà liên quan tới tiêu hóa là không có test. Và đến cuối kỳ rồi qua tới 14 tháng 10 thì mới hỏi một số liên quan tới tiêu hóa nữa. Cho nên cái nội dung mà mình test thì nó chỉ dừng lại ở tuần trước thôi. Và như vậy thì á, các bạn hôm nay ngoài cái việc là sửa 4 cái bài tập mới là 5, 6, 7, 8 thì các bạn cũng nên coi lại hết những bài tập từ 1 tới 4. Trong đó có cái gì thì mình coi hết đi đó. Đầu tiên là những bài tập củng cố mình coi hết, trong đó reading câu gì đó là cô cũng lấy những bài đã làm rồi và cho các bạn làm lại. Mình coi trong đó xong rồi và bắt đầu mình mới review lại những cái phần khác. Đó là những cái đã cho củng cố rồi thì mình tranh thủ mình tới thứ bảy mình mới thi thì mình cứ làm lại cái đó trước rồi mới mình coi những bài tập khác, tùy mình ôn thế nào cũng được. Rồi mình tiếp nha. Reading selection 4 thì đây chúng ta có một cái bài về dyspepsia và heartburn và chúng ta luyện kỹ năng true, false, not given. True là cái thông tin mà cái câu đó nó trùng khớp với cái bài đọc, false là nó ngược lại hoặc là nó phủ định, và not given là những cái câu mà chúng ta không biết đúng hay sai. Tập số 3 chúng ta cũng luyện về tìm lỗi sai.
capitals to form a word that fits each gap in each sentence. Reading 5. Trả lời câu hỏi. Reading 5 là chúng ta xem cái phần sai. Thì chúng ta câu số 1 á, là câu B sai. Chúng ta sửa là swallowing. Câu 2D involuntarily. Câu 3C là in. 4D là mouth. Và 5 là filled. One C, 2D, 3A, 4B, 5E. Các bạn check nha.
Tiếp tục task số 7 thì đó là các cái từ là pylorospasm, ileostomy, appendectomy, colostomy và colitis. Với bài tập further reading là các bạn appendicitis, viêm ruột thừa, thì chúng ta có phần đầu là phần trắc nghiệm, phần thứ hai là phần điền từ. Các bạn có vài phút để đọc, làm xong rồi mình check. 5 phút làm bài này nha. Lại cái bài hệ tiêu hóa, các bạn sẽ xem qua một cái clip về hệ tiêu hóa cùng với cô nha. Oxygen. We need nutrients to sustain our bodily functions, which means we need to eat food. And that food needs to get broken down into... We just completed our understanding of how we take in oxygen from the atmosphere and distribute it around the body. But our cells need more than just oxygen. We need nutrients to sustain our bodily functions, which means we need to eat food. And that food needs to get broken down into tiny components that cells can use for energy production. So how does this work? Let's look at the digestive system now. The digestive system can be split up into two parts. The alimentary canal, also known as the gastrointestinal tract, or GI tract, is essentially one long continuous tube that starts at your mouth, where food goes in, and winds all the way down the body to end at the anus, where some of the food comes back out. Along the way, much of the food is broken down into molecular fragments that can be absorbed through the lining of this tract and into the blood that surrounds. The rest of the digestive system is made up of accessory digestive organs like the teeth, tongue, gallbladder, salivary glands, liver, and pancreas, which are not part of the GI tract, but have a considerable role in digestion. All of these components work together to produce a sequence of 6 actions. First, ingestion. This is the basic act of eating, meaning putting food into your mouth. Next is propulsion. This begins when you swallow the food and continues with involuntary peristalsis, which is part of the autonomic nervous system. These actions push food along the GI tract, down the pharynx and esophagus, and down into the stomach, eventually continuing through the intestines and out the anus. This happens with the help of an action called segmentation, or successive local constrictions in the GI tract. The third is mechanical breakdown, which begins by using teeth and saliva and continues with further breakdown by digestive juices in the stomach, a very acidic environment due to the presence of gastric acid, which contains hydrochloric acid. Next is the part that is more formally referred to as digestion. This is when enzymes go and perform highly directed chemical reactions to break down all the polymers in the food. They break proteins down into individual amino acids, polysaccharides into individual monosaccharides,
and so forth, which is categorically different from the earlier mechanical methods of breakdown. Next, once everything is broken down as much as it can be, absorption will occur, where all of these nutrients pass through the lining of the small and large intestines into blood and lymph on the other side. Finally, anything that is not absorbed by the body will be dealt with during defecation, where it is expunged from the body in the form of feces. All of this is aided by specific chemical stimuli that activate certain reflexes, some of which are mediated by the central nervous system. Let's start out by taking a closer look at some of the organs of this system. Most of these sit in the abdominopelvic cavity. The peritoneum is the membrane of this cavity, and it is divided into the visceral peritoneum, covering the surfaces of these organs, and the parietal peritoneum, lining the body wall with the peritoneal cavity in between, containing a serous fluid that lubricates the organs for ease of mobility. Blood is supplied to these organs via the splanchnic circulation. Now let's get a closer look at the GI tract as a whole to see the basic structure that surrounds the lumen of the tract. The innermost layer is the mucosa, or mucous membrane. This secretes digestive enzymes and hormones into the tract and also absorbs digestive food into the blood. It is made of a single columnar epithelium, followed by a lamina propria made of loose areolar connective tissue, and then the muscularis mucosae, made of smooth muscle. Beyond this is the submucosa, which is made of areolar connective tissue and full of blood vessels, lymphatic vessels, lymphoid follicles, and nerve fibers, and we can see these entering through a mesentery. Digested food just has to get to this layer in order for nutrients to spread all over the body. Surrounding this layer is the muscularis externa, which is the muscular layer that performs segmentation and peristalsis, which help the food along the tract, as we discussed earlier. It is made of an inner circular layer and an outer longitudinal layer. And lastly, we continue to find the serosa. This is areolar connective tissue covered with a single layer of squamous epithelial cells that form a mesothelium. We should also note the intrinsic nerve plexuses, which are the submucosal nerve plexus in the submucosa and the myenteric nerve plexus in the muscularis externa. These allow for communication all along the GI tract and regulate digestive system activity. Now that we have the basics down regarding the GI tract, let's look at the accessory organs. We already talked a bit about the mouth, or the oral cavity, when discussing the sense of taste, so here we will just highlight the features relevant to digestion. The walls of the mouth are lined with a thick stratified squamous epithelium, and the oral mucosa produces antimicrobial peptides called defensins, since this region will need a lot of protection from the elements. We can also see the hard and soft palate, the uvula, and the palatine tonsils. The tongue is made of skeletal muscle fibers and is secured to the floor of the mouth by the lingual frenulum. Salivary glands produce saliva, which cleans the mouth, moistens and dissolves food, and contains enzymes that begin breaking down certain foods. Teeth also help this process during mastication, or chewing, which grinds food down into smaller pieces. The growth and development of teeth requires its own tutorial, so for now, let's continue down to the pharynx. Food will move through the oropharynx and laryngopharynx, just like air does when we breathe. But with the larynx covered by the epiglottis, the food will then move into the esophagus. This is a muscular tube that joins the stomach at the cardial orifice within the abdominal cavity. The esophagus wall has the basic structure that we described earlier, although at this junction with the stomach, stratified squamous epithelium that is abrasion resistant will change into simple columnar epithelium, which is ideal for secretion.
In the stomach, food enters through the cardia and is converted into a paste called chyme. We can also see the dome-shaped fundus, the body, and longitudinal folds called rugae. Zooming in, we can see gastric pits, which lead into tubular gastric glands, which is where the gastric juice is produced. This generates a very acidic environment with a pH between 1.5 and 3.5 that is necessary for pepsin to do its work, the enzyme that digests proteins. The stomach needs a mucosal barrier to withstand these acidic conditions so that it is not broken down along with the food, and this is achieved by a lot of mucus sitting on top of tightly joined epithelial cells that are constantly regenerated by stem cells beneath. The stomach narrows to form the pyloric part, made of the pyloric antrum and the pyloric canal, which ends at the pyloric sphincter and then leads to the duodenum. Chyme travels through here into the small intestine. This is where digestion is completed and almost all of the absorption occurs. There are three sections, the first of which is the duodenum, followed by the jejunum and the ileum. The duodenum contains the hepatopancreatic ampulla, which is where the bile duct, delivering bile from the liver, and the main pancreatic duct, delivering pancreatic juice from the pancreas, join and merge with the small intestine. The other two sections are longer and hang in coils, joining the large intestine at the ileocecal valve. The small intestine is perfect for absorption of nutrients. It is very long to begin with, and the circular folds, finger-like villi, and much tinier microvilli amplify the absorptive surface area even more. Crypt epithelial cells secrete intestinal juice, which contains mucus and helps with the absorption. The mucosa of the small intestine is also where we will find Peyer's patches, the lymphoid nodules we learned about when we looked at the lymphatic system. At this point, we should mention three more accessory organs which are associated with the small intestine. These are the liver, gallbladder, and pancreas. The liver performs many metabolic and regulatory tasks, but in a digestive context, its purpose is to produce bile, which enters at the duodenum. This yellow-green substance breaks down fats for digestion, and the gallbladder is a tiny muscular sac adjoining the liver that serves mainly to store bile. Looking more closely at the liver, we see four primary lobes separated by ligaments. Zooming in more closely still, we see smaller units called liver lobules. These are hexagonal structures made of liver cells called hepatocytes, radiating outward from a central vein and with a portal triad at each corner. This name refers to the fact that each triad consists of a bile duct, as well as an arteriole and a venule, carrying blood to and from the liver. Bile is secreted and flows through bile canaliculi towards the bile ducts in the portal triads, eventually leaving the liver through the common hepatic duct towards the duodenum. Moving on to the pancreas, this is a large gland attached to the duodenum via the main pancreatic duct, and it produces pancreatic juice, which contains a wide variety of enzymes that help break down food. We can see clusters of acinar cells surrounding ducts. This is where enzyme production takes place. And lastly, once food has made it all the way through the small intestine, almost all of the water and nutrients have been absorbed, and what remains is more or less indigestible once it enters the large intestine, which frames the small intestine on three sides. This serves to continue absorbing more water from these food residues and also compact them into fecal matter, which is eliminated from the body through the anus. The large intestine is comprised of three bands of smooth muscle called the taenia coli, sacs called haustra, and tiny fat-filled pouches called epiploic appendages.
It is also split into regional subdivisions, these being the cecum, appendix, colon, rectum, and anal canal. The cecum is the first section when entering from the small intestine. Attached to this is the appendix, which contains lymphoid tissue. The colon is split up into the ascending colon, transverse colon, and descending colon, for obvious reasons relating to the direction of travel during those segments, as well as the sigmoid colon. This then feeds into the rectum, and finally the anal canal. So that covers the basics regarding the digestive system and provides a rough picture of what happens to food from the moment it goes in your mouth all the way through to the other side. There is plenty more to be said regarding the mechanism of digestion. Each type of biomolecule, whether protein, carbohydrate, fat, or otherwise, will require specific enzymes to be broken down, and these pathways are worth examining in detail. But that will have to wait for a nutrition series in the near future. For now, let's keep going and wrap things up with a few more systems. Thanks for watching, guys. Subscribe to my channel for more tutorials. Support me on Patreon so I can keep making content. And as always, feel free to email me, ProfessorDaveExplains@gmail.com. Rồi, chúng ta vừa mới củng cố được cái bài này qua cái phần YouTube, và chúng ta xem qua một số hình ảnh thì chúng ta thấy là hệ tiêu hóa là một cái hệ mà có rất là nhiều các cái cơ quan. Từ cái vùng miệng, răng, rồi khẩu cái, đi xuống, thì các bạn thấy là trong cái hình ảnh của chúng ta là có rất là nhiều cơ quan ha. Đây là một cái hình ảnh tương đối bằng tiếng Việt, thì thấy có các cái tuyến nước bọt. Thì nó có 3 tuyến là tuyến mang tai, tuyến dưới lưỡi, tuyến nước bọt dưới hàm, rồi thực quản, gan, dạ dày, vân vân. Hay tương tự cái hình này thì người ta để những cái bộ phận nó đơn giản hơn, như esophagus, thực quản, rồi pancreas, stomach, gallbladder, large intestine, appendix, small intestine. Rồi chúng ta thấy cái vùng mouth, oral cavity thì cũng đã có rất là nhiều cái từ vựng ở trong này rồi, như là gingiva, gum slits, palate, soft palate, uvula, palatine tonsil, papillae of tongue, molars, các răng hàm, premolar, tiền hàm, canine, răng nanh, incisor, răng cửa, tongue là lưỡi. Về cấu tạo của một cái răng tooth thì chúng ta có crown, đây là cái phần thân răng, và neck, rồi tới root, rồi nó cắm sâu, nó dài ở trong. Rồi bây giờ từ ngoài vào trong chúng ta có enamel, dentin, ở trong vùng pulp cavity, salivary glands, các cái tuyến nước bọt. Chúng ta có 3 tuyến nước bọt là parotid gland, submandibular gland và sublingual gland. Pharynx, hầu, tức là throat. Thì nếu mà đi chi tiết thì nó cũng có 3 phần là nasopharynx, oropharynx và laryngopharynx. Đây là digestive organs, esophagus, stomach. Đây là cấu tạo của dạ dày ha. Thì nó gồm có fundus, cardiac body, pylorus. Rồi dương xuống dưới đây là phần ruột, non ruột già.
Đây là những cái sections of the stomach, các cái phần của một cái dạ dày. Yeah. Cardio, fundus, body, pylorus, antrum. The stomach. Ở đây chúng ta có cái cơ thắt là esophageal sphincter, là cơ thắt thực quản, và cái pyloric sphincter, cơ thắt môn vị. Đây tiếp tục là cấu trúc của dạ dày, nó có các cái lớp. Và đây là những cái rối loạn hồi nãy chúng ta có xem qua thì đó, dysphagia là trouble swallowing, khó nuốt nè, và đây là những cái symptoms, các cái dấu hiệu triệu chứng. Ở đây là heartburn ha, chúng ta nhìn cái hình ảnh nè. Chúng ta có acid reflux là gastroesophageal. Đây là symptoms of heartburn. Peptic ulcers may lead to bleeding, perforation or other emergencies. Thì peptic ulcers có thể là ở vị trí duodenal ulcer và gastric ulcers.
Cái problem tiếp theo là chúng ta thấy là gallbladder. Gallstones in gallbladder. Rồi, những cái môn practice này cũng giống như cái practice mà cô gửi cho mấy bạn trong mấy cái handout vừa rồi đó. Giờ mình làm có thử ha. Thì đây là cái phần bài tập. Cô chiếu một lần luôn. Nó có khoảng 3 cái slide. Anh chính nè. Cái câu 16. 31. Rồi bây giờ các bạn làm cho cô tới task số 2 ha. Có 3 cái slide các bạn làm bài thử. Rồi mình cùng check nè các bạn. Number 1 là mình chọn câu A, 2 là câu B, 3 là câu C, 4 là các bạn chọn câu D. Tại vì động từ chính của mình là is có rồi. 5 là câu D, 6 là câu D, 7 là câu A, 8 là câu B. Câu 9 tới câu 16. 9 là câu C, 10C, 11A, 12B, 13A, 13 là D, 14A, 15C và 16 là D.
Chúng ta cùng làm từ câu 1 tới câu 8. Câu số 1 cũng vậy, khi mà các bạn nói về chức năng đó là is to break chứ không có is broken, đó không phải là câu bị động ha. Câu số 2 là chữ D đó bị sai, đó là số ít thôi, it's. Rồi số 3 ở đây cái chủ ngữ nó đảo ra phía trước, đảo ra phía sau á, động từ đảo lên phía trước, cho nên là cái salivary glands nó gọi là A. Ở number 4 là sai cái transform. Number 5 là the soften, là sai, soften là động từ, không có đi the. Transform kia nó phải verb in ha. Number 6 is cold bị sai nè. Cold thôi, vì cái động từ chính là is made mình có rồi. Number 7 living organisms can contain. Cái e này là cấu trúc song song với chữ R đó. Vì mình phải chia cái động từ contain ra chứ không phải verb in. Rồi number 8, the teeth are designed for cutting and grinding, verb in cấu trúc song song. Mình làm xong phần bài tập này. Bây giờ chúng ta sẽ có vài phút chúng ta làm cái phần quyển sách màu hồng á, thuật ngữ. Chúng ta chuẩn bị dùm cô vài phút phần thuật ngữ xong mình sửa nha. Thuật ngữ là mình làm, các bạn lấy cái bài hệ tiêu hóa chứ không phải là làm theo thứ tự. Hệ tiêu hóa thì lấy cái bài hệ tiêu hóa, và trong quyển màu hồng đó là bài số 12.